Chắc chắn là bộ phim kinh dị đáng sợ nhất tôi từng xem. Bộ phim được chuyển thể từ một sự kiện có thật khi công chiếu đã khiến vô số khán giả hoảng sợ. Dù vậy, nó vẫn đạt vị trí top 3 phòng vé tại Indonesia. Xin lưu ý, bộ phim có thể gây ám ảnh. Hãy cân nhắc rủ bạn bè hoặc người thân cùng xem. Câu chuyện bắt đầu với việc phát hiện hàng trăm thi thể khô trong một ngôi làng cũ. Các thi thể được sắp xếp thành hình thù kỳ dị như đang thực hiện một nghi lễ tà ác nào đó. Chính quyền yêu cầu giữ bí mật vì sắp diễn ra một hội nghị quốc tế quan trọng. Họ yêu cầu cảnh sát phải giấu kín sự việc này. Trưởng phòng không thể trái lệnh cấp trên. Nhưng ông cũng không muốn hàng trăm người vô tội chết oan. Vì vậy ông đã nhờ một phóng viên chụp ảnh hiện trường để lưu bằng chứng, hy vọng sau này có thể điều tra sự thật. Sau đó họ chôn các thi thể ngay tại chỗ. Thời gian trôi qua, 30 năm đã qua đi, vụ án vẫn không được làm sáng tỏ. Thậm chí nơi chôn cất thi thể ngày xưa nay đã được xây dựng thành một tòa nhà chung cư, một gia đình chuyển đến đây sinh sống. Từ đó, họ bắt đầu có những hành động kỳ lạ. Hàng ngày, họ đều mang một chiếc vali ra ngoài. Sau khi về nhà, họ khóa chiếc vali trong tủ. Điều kỳ quái là, chỉ sau một thời gian ngắn, tòa nhà bắt đầu xuất hiện những hiện tượng kỳ lạ. Ban đầu, ống rác ở tầng 8 bỗng dưng không thể mở được, không còn cách nào khác, họ phải mang rác lên tầng 7. Nhưng không ngờ, cư dân ở tầng 7 như thể đoán trước được điều đó. Tất cả họ đều mở cửa sẵn, nhìn chằm chằm vào họ với ánh mắt kỳ quặc. Hành động này khiến họ cảm thấy lạnh gáy. Sau khi vứt rác vào ống rác, khi vừa quay lưng lại họ phát hiện cư dân ở tầng 7 đều đứng ở cửa, nhìn chằm chằm vào họ. Cảnh tượng này khiến họ sợ chết khiếp. Nhưng khi nhắm mắt lại, mọi người lại trở về phòng như chưa có chuyện gì xảy ra. Họ bắt đầu nghi ngờ mình có bị ảo giác hay không. Vì vậy, họ vội vàng chạy về nhà. Không lâu sau, một cư dân khác ở tầng 8 cũng gặp phải tình huống tương tự khi đổ rác. Khi cô chuẩn bị đi xuống tầng dưới, bỗng nghe thấy âm thanh lạ. Cửa ống rác tự động mở ra. Không suy nghĩ nhiều, cô ném rác vào trong. Nhưng phát hiện rác bị kẹt lại trong ống. Cô lấy một cây gậy bên cạnh để cố gắng đẩy rác xuống. Nhưng khi cô thò nửa người vào ống rác, một chuyện bất ngờ xảy ra. Cô cố gắng hết sức để thoát khỏi sức mạnh bí ẩn đó. Sau đó, cửa ống rác đóng lại trước mắt cô, bên trong phát ra những tiếng động kỳ quái. Trong lúc cô còn hoang mang, âm thanh đó lại giống như tiếng người. Âm thanh đó lại phát ra từ phía sau cô nhưng chẳng có gì ở đó. Tiểu Vi sợ đến mức bỏ chạy ngay lập tức. Dù mọi người đều cố gắng vượt qua đêm đó, nhưng các hiện tượng kỳ quái trong tòa nhà không hề biến mất. Sáng hôm sau, khi mọi người đang chờ thang máy như thường lệ, mẹ của Tiểu Vi vô tình làm rơi túi trong tay, và những đồng xu bên trong văng ra khắp nơi. Nhiều đồng xu lăn vào khe thang máy. Sau khi nhặt hết, bà cùng mọi người bước vào thang máy trông cũ kỹ, nhưng trước giờ chưa từng gặp sự cố nào. Không ngờ lần này nó lại xảy ra trục trặc. Thậm chí còn tự ý di chuyển lên các tầng trên. Cùng lúc đó, cửa thang máy ở tầng 1 cũng tự động mở. Mấy cô bé đang chơi dưới tầng trệt tò mò nhìn vào, thấy trong đó đầy những đồng xu rơi vãi. Chúng chạy đến nhặt. Trong lúc này, những người bị kẹt trong thang máy cố gắng mở cửa nhưng chỉ có thể hé một chút. Họ quyết định để người nhỏ tuổi nhất, Tiểu Vi, thoát ra trước. Tiểu Vi muốn kéo mẹ mình ra. Nhưng những người bị kẹt trong thang máy dường như phát điên, đua nhau chen lấn ở lối ra. Cuối cùng, Tiểu Vi chỉ có thể bất lực nhìn thang máy lao nhanh xuống dưới. Lúc này, mấy cô bé dưới tầng trệt thấy chuyện bất thường liền bảo nhau chạy ra ngoài. Nhưng khi một bé chạy ra, phát hiện hai bé khác vẫn còn ở trong nhặt xu. Ba cô bé cùng tất cả người trong thang máy đều thiệt mạng ngay tức khắc. Mọi người chỉ nghĩ đây là một tai nạn, chứ không ngờ rằng một hiểm họa lớn hơn đang chờ đợi. Đến tối hôm đó, các hiện tượng kỳ quái tiếp tục xảy ra liên tiếp. Trời đổ mưa lớn.
Đa số cư dân đã rời khỏi tòa nhà từ sớm, không còn ai hỗ trợ đưa thi thể ra ngoài nên tạm thời phải để thi thể của các nạn nhân trong nhà họ. Cuối cùng, cô bé Tali đang nghe radio, thì bất ngờ nghe thấy chính giọng bình vang lên trên sóng phát thanh. Khi radio tự động tắt, Tali nghe thấy trong phòng phát ra âm thanh đau đớn. Tiếng rên rỉ, Tali quay đầu, lần theo âm thanh nhìn lại và thấy một hình bóng giống mình đang treo lơ lửng trên giá. Cô sợ hãi bỏ chạy ra ngoài cửa, không ngờ lại đụng phải anh trai của mình, Danny. Danny vỗ vai Tali an ủi, nói rằng lần này anh đến chỉ để hỏi cô cần giúp đỡ gì. Sau khi Tali kể lại chuyện vừa xảy ra, cô quay lại, nhưng phát hiện chiếc giá đã trống không, có vẻ như tất cả chỉ là ảo giác. Tali nhờ Danny giúp cô vứt bỏ chiếc radio đầy điềm gở đó. Đây là lần đầu tiên cô nhờ anh làm việc gì, Danny tất nhiên không từ chối. Sau đó, anh ném chiếc radio vào thùng rác. Nhưng khi chuẩn bị về nhà, hệ thống điện của tòa nhà bị ảnh hưởng bởi cơn mưa lớn và gặp sự cố, toàn bộ tòa nhà mất điện. Danny tình cờ gặp người quản lý tòa nhà ở một góc hành lang. Người quản lý nói với vẻ mặt nghiêm trọng rằng, cần kiểm tra khóa cửa trong nhà của các nạn nhân. Thấy Danny ở một mình, ông kéo anh đi giúp. Danny sợ hãi nhưng không thể từ chối, nên đành miễn cưỡng đồng ý. Anh cùng người quản lý đi đến căn hộ tầng 4 của một cặp đôi đã thiệt mạng trong vụ thang máy. Để nhanh chóng rời khỏi căn hộ đáng sợ, Danny vội chạy đến kiểm tra khóa cửa. Nhưng khi quay lại, anh phát hiện người quản lý đã biến mất không dấu vết. Danny hoảng sợ chạy ra nhà vệ sinh, anh tìm thấy người quản lý đang trốn ở đó. Danny thở phào nhẹ nhõm. Nhưng câu nói tiếp theo lại khiến anh hoảng hốt hơn. Người quản lý nói với vẻ mặt cương quyết rằng anh phải làm một nhiệm vụ. Danny không còn cách nào khác ngoài đồng ý giúp ông ta. Nhưng anh không ngờ rằng người quản lý kỳ quặc này chỉ đưa cho anh một que diêm. Sau đó ông chiếc radio và bỏ chạy mất hút. Danny bất đắc dĩ đành dùng ánh sáng yếu ớt của que diêm để đi đến căn phòng tầng 13. Căn phòng này gần như giống hệt căn trước đó, cũng là chủ nhà đều đã qua đời. Thậm chí cửa sổ trong nhà cũng đang mở toang. Khi Danny đến gần ban công, ngọn lửa từ que diêm bị gió thổi tắt ngay lập tức. Quá sợ hãi, anh lập tức thắp thêm một que khác. Vừa lúc anh thắp que diêm, hai thi thể phía sau bất ngờ phát ra tiếng động kỳ lạ. Khi Danny quay lại, họ đã mục rửa chỉ trong chớp mắt. Hoàn toàn không hay biết chuyện gì. Danny định rời khỏi đó ngay, nhưng khi ra đến cửa anh phát hiện trần nhà đang rỉ nước. Nước nhỏ đúng vào khuôn mặt của một thi thể. Kinh hãi, Danny định đặt thi thể sang một bên, nhưng đúng lúc này que diêm trong tay anh lại tắt ngay khi anh vừa định thắp thêm một que khác. Cảnh tượng kỳ quái xảy ra khiến Danny hoảng loạn bỏ chạy khỏi căn phòng. Trong khi đó, em gái anh, Tali, cũng gặp phải chuyện kỳ lạ. Khi cô đang bật bếp chuẩn bị bữa tối, đột nhiên một tia chớp lóe sáng bên ngoài, và cô cảm giác có ai đó trong bếp. Nhưng khi quay lại, cô không thấy bất kỳ ai. Tali nghĩ rằng có lẽ mình đang tưởng tượng. Cô mở vòi nước để rửa mặt cho tỉnh táo. Nhưng không ngờ một bàn tay lạnh lẽo từ phía sau đột nhiên chạm vào cô. Điều này khiến Tali hoảng loạn tột độ. Để trấn an mình, cô mặc áo choàng trắng của giáo sĩ và bắt đầu cầu nguyện, hy vọng có được sự bảo vệ của Chúa. Nhưng ngay cả Chúa cũng không đáng tin cậy. Khi Tali cúi đầu cầu nguyện, cô đột nhiên nhận ra một hồn ma đã đứng ngay sau lưng mình. Sợ hãi, Tali lập tức cởi áo choàng và chạy ra khỏi nhà. Đúng lúc này, cô gặp Danny đang đi ngang qua cửa nhà cô. Tali không dám ở nhà một mình nữa, nên cô yêu cầu Danny ở lại với mình. Tuy nhiên Danny cũng đang sợ hãi không kém trong lúc đó.
người sống sót duy nhất trong vụ tai nạn thang máy, Mina, đang ở nhà canh giữ thi thể mẹ mình. Bỗng nhiên cô nghe thấy tiếng động là phát ra từ hành lang. Anh ta cầm đèn pin tò mò nhìn ra ngoài, chợt phát hiện một bóng dáng đang đứng ở cuối hành lang. Ngay sau đó một tia sét lóe lên, bóng dáng kia lập tức tan biến. Vena lập tức nhận ra, đó chính là ba cô gái bị chết kẹt trong thang máy. Điều này khiến anh ta sợ hãi chạy thẳng về nhà, nhưng phát hiện cửa nhà không thể mở được. Đúng lúc Vena hoang mang tột độ, anh lại nghe thấy tiếng gọi của mẹ mình. Vena không muốn linh hồn mẹ rời xa. Nên vội vàng đuổi theo. Khi anh chạy đến thang máy, cửa thang máy bỗng nhiên tự động đóng lại. Anh vội vàng bật que diêm, không ngờ lại thấy linh hồn của người bạn cũ. Hồn ma kia nhìn anh với ánh mắt lạnh lùng, khiến ngọn lửa trên tay Vena vụt tắt ngay lập tức. Khi anh thắp sáng que diêm lần nữa, không chỉ linh hồn biến mất, mà cả thang máy cũng không còn. Vena cuối cùng rơi xuống từ thang máy và chết ngay tại chỗ. Ở một nơi khác, Lenny đang tìm kiếm trong nhà, và phát hiện một chiếc hộp của cha mình. Trong nhiều năm qua, cô luôn muốn biết bí mật bên trong. Vì vậy cô mặc bộ đồ quen thuộc của cha và mang theo chiếc hộp cuối cùng trong một căn nhà bỏ hoang. Cô cùng các thành viên trong nhóm tìm cách mở hộp. Khi nắp hộp bật mở, một mùi hôi thối nồng nặc bốc lên, không ai ngờ rằng bên trong hộp chứa đầy các bộ phận cơ thể người. Cả nhóm hoảng loạn bỏ chạy. Lenny nhận ra mình bị lạc giữa đường. Cô vội vàng tìm các bạn. Chẳng may, chợt phát hiện 3 tầng dưới cùng bị phong tỏa. Cuối cùng, nhóm quyết định chia làm hai hướng. Anh cùng hai anh em Tan đi tìm các thành viên còn lại. Trong khi đó, Lý và Lưu đi tìm lối ra khác trong tòa nhà. Hóa ra do mưa lớn, tầng 1 đã bị ngập sâu, không thể thoát ra ngoài. Đầu tiên, địch bám vào một đường ống trước mặt, dự định dùng cách này để thoát ra ngoài. Nhưng người bên cạnh Tali không đủ sức làm điều đó, nên cô quay người rời đi. Địch đành phải nhảy xuống trở lại, để có thể cùng mọi người hợp lại. Không ngờ, một người phụ nữ mặc áo trắng đứng ở cửa cầu thang. Kết quả là, người phụ nữ mặc áo trắng không phản ứng với anh ta liền bước tới gần dự định sẽ vạch mặt người kia. Nhưng không ngờ ngay giây tiếp theo người phụ nữ lập tức biến mất. Địch Mạc nghĩ rằng có ai đó đang chơi trò xấu với mình. Anh ta tiếp tục nhìn xuống sàn thấy áo trắng, điều kỳ lạ là áo trắng lại tự động bay về và che phủ đầu của cô ta. Mất một lúc, Địch Mạc cuối cùng cũng lấy được áo ra, một người phụ nữ với khuôn mặt bị hủy hoại xuất hiện trước mặt cô. Cô ta sợ hãi, hoảng hốt cuối cùng bị thép đâm vào cổ, kết quả là cô ta tử vong ngay tại chỗ vì cổ bị xuyên qua. Trong khi đó, Tali đang tìm cách thoát khỏi tòa nhà thì chứng kiến người quản lý bị quái vật giết chết. Cô vội vàng chạy trốn vào một hành lang nhỏ, tưởng rằng mình đã thoát được sự truy đuổi của quái vật. Không ngờ, đúng lúc này, chiếc radio mà Tan bỏ lại tự động phát ra âm thanh. Khi âm thanh từ radio dừng lại, Tali mới nhận ra một quái vật đang ở trên. Cô ta sợ hãi, run rẩy, thân thể không thể kiểm soát rơi xuống. Cô rơi tự do đập vào mặt đất, cuối cùng giữa lúc rơi toàn bộ cơ thể bị bẻ gãy. Trong lúc đó, Tan chỉ lo tìm kiếm em trai. Anh ta không hề hay biết rằng người chị của mình đã mất mạng. Khi anh cùng Nini tìm thấy Banji, họ phát hiện ra anh ta đang bị hoang tưởng, có vẻ như anh ta bị ám ảnh bởi một cảnh tượng, hóa ra là vừa rồi Banji đã nhìn thấy hồn ma của người em trai. Hồn ma ấy nói rằng cha họ chính là kẻ giết người đứng sau mọi chuyện. Ngay lúc đó, cha họ bất ngờ xuất hiện. Ông ta tuyên bố mình giết người chỉ vì muốn cứu các con. Ông ta đã giết hết tất cả. Khi bạn tỉnh dậy từ cơn mê, bạn sẽ thấy em trai đang chỉ huy quái vật, dẫn dắt chúng giết cha. Ngay lúc này, Tan nhận ra mình sắp là nạn nhân tiếp theo. Trong lúc nguy cấp, một phóng viên cũ của họ xuất hiện kịp thời. Không cần phải lo lắng, tất cả quái vật đã bị đánh bại. Cuối cùng, anh ta dùng máy phát sóng nhỏ đưa những người sống sót còn lại ra khỏi tòa nhà. Phóng viên nói với họ rằng suốt bao năm qua, anh ta luôn tìm kiếm sự thật.
Cuối cùng anh ta biết được cha của họ đã làm một giao dịch với quỷ để chữa trị cho vợ, để đổi lại ông ta đã để vợ gia nhập tổ chức ma quái, và ông ta còn hứa sẽ giúp họ giết người với giá là hàng nghìn sinh mạng. Cuối cùng vợ ông ta sinh ra 4 đứa trẻ như mong muốn, tuy nhiên khi giao dịch với ma quái phải trả một cái giá đắt. Bên kia yêu cầu ông ta hy sinh đứa con út của mình để hoàn thành nhiệm vụ giết người. Ông ta đã cố tình tạo ra sự cố thang máy, chỉ có điều cuối cùng ông ta vẫn bị giết vì không hoàn thành đủ số lượng người cần giết. Nini, người thứ ba, nhìn về phía tòa nhà trống rỗng và thề sẽ không bao giờ quay lại nơi quái dị này. Vậy là câu chuyện hôm nay kết thúc ở đây. Hẹn gặp lại các bạn vào lần sau.